the capabilities of the SQ and the different ways you can connect things. I've shown a diagram on the screen here, which is indicating how each one of the SQs is getting its multi-track audio. So what we're really taking advantage here of all of the different connection possibilities, and that's SQ drive from a hard drive, that's one of them over there with the SQ Dante module in, and another 3 getting audio from Gigares from a D-Live. Thì chiều nay mình sẽ tới một cái phần mà nó thực tế hơn, nó thực hành hơn, là thực sự là mình sẽ đi qua những cái bước mà anh em thường làm mỗi ngày, như là kiểu mixer lên load file mới, xong mình setup lại, xong rồi những cái kiểu routing, những cái cách mà mình làm một cái hệ thống của mình như là công việc mỗi ngày của mọi người. Thì bây giờ là ở đây là một cái biểu đồ khối của cái hệ thống đang hiện giờ, có nghĩa là so I explain the diagram. Thì mọi người có thấy là đầu tiên là có một cái máy tính của ngày Ben đây là chạy một cái Dante Virtual Soundcard, sau đó nó sẽ qua một cái switch, cái switch đó làm nhiệm vụ là nó sẽ là một cái switch đầu đảo cho Dante, sau đó nó sẽ cái switch này sẽ đi vô hai hướng, một là nó sẽ đi vô trong cái rack của, nó sẽ đi vô cái box mà mọi người nhìn của đi làm thấy bên này, từ cái box đó sẽ đưa S-Link, đưa 3 cái card Giga A mà đi vào cái đường S-Link vô trong 3 cái SQ này, có nghĩa là 3 cái mixer bên phải này đang chạy chung cái tín hiệu phát ra từ cái máy tính của Ben. Và một cái hướng khác nữa là mọi người thấy là từ cái network switch này đi qua trong cái SQ6 ở trên này là cái SQ có cái card Dante mới nhất của hãng, và còn lại thì là hai cái mixer cuối cùng thì chạy multi-track bằng USB, right? Yeah. Thì được link với nhau và chạy bằng USB của một cái SQ. Thì đây là những cái sơ đồ mình có thể gặp phải khi mà mình làm show ở ngoài. Okay, so at the moment there's audio coming through the SQ mixers, but so everyone starts from the same place. I'm going to ask you all to do a hard reset on each one of the SQs so we can start from a empty scene. Thì bây giờ là những cái mixer này nó được setup khác nhau, nên bây giờ mình sẽ như là bạn nói thì mỗi cái show nó sẽ khác nhau. Thì mình sẽ làm công việc đầu tiên, mình sẽ hard reset, như là mình làm cho cái mixer trắng luôn, mình xóa hết là cái mặc định từ đầu để mà mình setup cho nó đúng nhất có thể. Okay, so to do the hard reset, someone from each group needs to come over and turn the SQ off at the back. Thì để mà mình làm cái hard reset, có nghĩa là mình reset trắng lại hoàn toàn mixer luôn, thì bây giờ mỗi bàn mình có một người, đúng không? Trong một cái nhóm của mình thì mọi người sẽ tắt cái bàn mixer đi trước, mọi người đại diện lên tắt. Turn off, right? Yeah, turn off. Yeah. Is it okay to just switch click the switch? You don't have Yeah. to go really on screen. No, the reason you Để tự cho tự đạo luôn. Để tự đạo luôn. Để tự đạo luôn đi, rồi mình làm tự đạo luôn. Because of the way kind of computer buttons work, sometimes it may write some data 3 to 5 seconds after Đó, lúc đó mình đỏ. you think it's finished. Because it saves its last settings as well. Yeah, if you just turn it off, your current settings will be fine, but if you've just recently made a save, you do run a slight risk of losing that information. Now, because everyone here has not saved a scene, it's kind of fine. So, Okay, so is tắt hết it? mixer chưa? So yeah, we need one person from each. Ốc đó, đỏ. Turn either. It's fine. It's okay to... Đỏ. For this demo. Đỏ đó, màu đỏ đó. Đó, đỏ đó. Bây giờ mình có thể Rồi. trong cái Okay. So are all the mixers turned off? Reset nhà máy, factory. Cái giống mặt view. Như tráng luôn á. Tráng. View là nó reset trắng. Yeah, tức là nó không phải là reset trắng mà sẽ xóa hết những cái program đang ở hiện có ở đây để đưa về cái setup ban đầu.
Mà mình nghĩ là mọi người mà bắt đầu chuyển lên đứng cạnh mixer là muốn một cái bút của mình. Đó, ta mời cho mày là đội trưởng luôn á. Này đội trưởng này. Này đội trưởng luôn đó. Trưởng nhóm. Okay, is every SQ turned on? Bây giờ là mình tất cả những cái bàn SQ đã được tắt rồi đúng không ạ? Đang tắt rồi. Good. Okay, now while the SQ's turned on, I need someone in the group to push the width button in and the HF button. Bây giờ là mình một người Push those two buttons, and with those two buttons pushed down, turn the mixer on. bây giờ anh em là bây giờ một cái mình thấy hai cái này đúng không? Một cái là nút in button, một cái là HF là high frequency. Bây giờ anh em giữ hai cái nút đó, xong rồi mình bật mixer lên. Giữ hai nút đó xong mình bật mixer lên. Tắt chưa? Tắt cái mixer đã, tắt cái mixer đã. Tắt đúng không? Tắt cái mixer đã. Tắt đi, tắt đi không sao. Biết không này là anh em Nó khác không phải cái này. em thấy là ở trên cái mà ở trên cái màn phóng sự của mình đó, nó có hai cái nút là with in với lại cái mà high frequency. Mình giữ hai cái nút đó cùng lúc, bật cái mixer lên. Đó là cái mà để mà mình set factory trắng lại. Trắng. Oh my god, trắng rơi. Okay. So yeah, I've looked at everyone's mixer. It looks like everyone has performed a successful hard reset now. Okay. So what you'll notice now is you've obviously lost any audio that you had, and all the names have gone back to the default state, which is what we want for the purpose of this demo. So the first thing, and this is very important when you're working on systems which are connected to each other, can we go back very quickly to the PowerPoint? Okay, this diagram explains how everything's connected. Just so we're clear, this is mixer number 1. Okay. Number 2, number 3, 4, 5, 6. Cái thứ tự cái bảng trên mình đó là SQ 1, 2, 3, rồi từ dưới lên 4, 5, 6 theo đúng cái sơ đồ. Một đó. Okay. Okay, now what's important here is for each mixer you can see I've given you an indication of the clock, so where you're getting the audio clock from, and also where the input's coming from. So what we need to do is set the clock first. Thì bây giờ mọi người thấy nhìn trên cái biểu đồ khối này là trên mỗi cái biểu đồ này nó sẽ có hai cái mình cần lưu ý. Thứ nhất là input, có nghĩa là mỗi cái là nó sẽ có input, nó sẽ có gọi là lấy cái input từ đâu, cái multi-track là phát từ đâu. Cái thứ hai là mỗi cái mixer này sẽ có một cái clock. Như là mọi người thấy là SQ5 clock là master và SQ4 là S-link, xong rồi có là slave nhưng mà nó link từ S-link giữa hai cái dây màu vàng, xong rồi SQ1, 2, 3 nó là slave. Còn cái clock chính của cái đó nó là cái mà rack đó. Thì bây giờ mình sẽ thực hành cái thao tác là mình sẽ chọn cái clock cho cái mixer của mình. Thì anh em bây giờ ông sẽ hướng dẫn anh. Okay, so I'm going to show you where to change the clock setting first. So if we can go back to the camera very quickly. So if we can see the pointed at the screen. Now you can see here there's a button called Setup. So you push the Setup button, and along the top you've got 4 tabs. And one of them is called Audio Sync. So you push the Audio Sync. Trong cái phần tab, trong cái phần setup nó có 4 cái tab, là có một cái là Audio Sync để mình đồng bộ, thì mình ấn vào trong cái tab đó. Now at the top of that screen is a black box and it will say internal. And this is where you get to choose where to get your clock signal from. So if on my one moment, if I touch
on internal, I get three options, and that's internal, S-Link, and I/O ports. So if we can just go back to the power. Thì như là bạn em mới thấy là có hai cái ô đúng không? Thì mỗi cái ô đó là có hai cái ô màu đen. Thì cái ô ở trên mình sẽ chọn cái clock nó, thì bây giờ tương ứng với vị trí của mỗi cái mixer thì mình sẽ ấn một cái ô ở trên, mình chọn cái clock đúng vô lại cái số hiệu cái mixer của mình, số hiệu cái mixer của mình. So if your mixer on the screen says clock, slave, S-Link, you need to select the S-Link option. Thì nếu mà cái mixer nào nó là của cái S-Link á, thì mình sẽ phải chọn nó vô trong cái clock á, audio clock phải chọn nó là S-Link. And if it says on the screen that you should be clock master, you need to set your clock to internal. Còn nếu mà cái SQ nào á mà nó được để là master á, thì mình sẽ phải set cái mà như cái SQ5 á thì mình phải để clock là master, cái SQ6 á mình sẽ để clock là S-Link. Thì hiểu không? Có nghĩa là cái 6 cái số này á, là tương ứng với lại 6 cái vị trí của mixer này đang đứng. Bây giờ mình sẽ phải đổi cái clock của từng cái mixer và của cái mà của em đang đứng thôi nha, tương ứng với lại cái clock của mình cần. Okay, so I'm just going to come around now and check that everyone has the right setting. Anh đang làm master thì click ở gì đâu? So starting with SQ number 1. So you've selected S-Link. Perfect. So mix number 2, S-Link as well. Brilliant. Mix 3 is correct. Lấy cái clock trong cái nội bộ mình. So mixer number 6 should be slave I/O port. These two correct? This is correct. Internal. And that is Okay. okay, so that is the first step towards setting up the system, is ensuring that you're getting your digital clock from the correct source. Đầu tiên là đây là cái bước đầu tiên bất kể khi nào mình reset trắng cái mixer đầu tiên mình chọn cái clock cho nó để nó đồng bộ được cái tín hiệu theo cái đồng hồ. Everyone just confirm that they've got that green Thì anh em có thấy là kế bên cái khung đen của mình nó có một cái dấu tích màu xanh chưa? Có đủ hết chưa? Rồi, ok. Excellent. Okay, so that's part 1. We've got that bit done. So now we want to get the audio into each mixer from the different locations. So again, on the screen, you can see where it says input, and there's a number of different options. So there's S-Link, Dante, SQ drive. So what we need to do is go to the I/O page, which if we get the camera. Bây giờ mình làm cái đầu tiên mình làm xong là mình làm cái clock nó đúng rồi, bây giờ mình sẽ chọn cái input cho cái bàn của mình. Thì bây giờ anh em nhớ cái mà mỗi cái bàn của mình nó có một cái mà input đúng không? Thì bây giờ bên nó sẽ chỉ cho mình làm sao để mà routing cái input đó. Giờ mình sẽ Okay, so the screen where you can pick your input sources is the I/O page here. thì bây giờ là để mình batching cái in out á, thì ở trong cái màn nó có một cái in out ở dưới, nó thấy ấn vào trong cái in out đó nha. Now, because we want this audio to go straight into the input channels, what we need in the top left up here, it says input CH. So push the input button. Thì ở trong cái batch ấy, là mình sẽ có một cái góc trái màn hình, mình sẽ có một cái là input channel. Thì đầu tiên anh em ấn vào để mình chọn vào trong cái tab batching đó là input channel bên trái á. Để mình thấy là và cái nút bên trái này là mình đây input channel, là mình vô trong đó trước xong rồi mình sẽ mình batching.
Okay, so if everyone has their input channel button selected, Xong mình phải chọn dưới. the next step is patching audio to those input channels. Thì bây giờ mình sẽ batch là cái tín hiệu mà từ cái input của mình vào trong cái input và trong cái channel của cái mixer, là từ cái xuồng, từ cái nguồn của trong cái mixer sẽ tiến hành batching. Okay, so for mixers 1, 2 and 3, they are getting mixers 1, 2 and 3 are getting their audio from S-Link. Thì bây giờ từng bước nha, bây giờ ba cái mixer bên phải này là 1, 2, 3, mình sẽ có cái trên cái tab và input đó nó sẽ có một cái dòng là S-Link, bây giờ mình chọn cái S-Link đó. So mixers 1, 2 and 3, press the S-Link button at the top. Là anh em bên phải này là ba cái S-Link là 1, 2, 3, anh em ấn vào trước nha. Mình làm cái S-Link trước. Okay, once you've selected S-Link, you can see some numbers at the top of your inputs and your input channels down here on the side. So to patch them, Nếu mình ở you simply go through chọn một rông một cái này. Nếu chọn này thì mất rồi. Bây giờ mình chọn là mình tóm lại nè, này đúng không? Thấy được xem là con này. Không, chắc là cái này trước. So we need so mixers 1, 2 and 3, you need to patch Giờ mắc này, USB này là mắc hả? có cái hai 3 loại, to 16. một loại là cắm USB với một loại là sub qua cái laptop trực tiếp. Đó là USB. Nhưng bây giờ mắc rồi. Đó, ngoại mắc rồi. So mixers 1, 2 and 3, they're kind of done. So they've got their audio configuration. Giờ mic kìa. Anh em làm sau khi batching xong rồi mình thấy cái tín hiệu audio chưa? Mình thấy cái đèn nó nhảy chưa? Từ 1 đến rồi ok. Bên này 1. Okay. So mixer number 6, we can see that it's taking its input from Dante. And Dante is an IO module. So on here, it looks like you've already done it. The IO port, done that up to 16. 18. Well done. Nhóm mình học sinh giỏi. Very good. Okay, now this mixer here, mixer 5, if you look, this one's taking its audio from the SQ drive, so we get the multi-track from here. So what you need to do on this mixer is instead press the USB button. The SQ drive through down to 16, that's perfect. Good. And what we're going to do is, because you're also passing audio to Khi mà this chọn one, là we're nó just bó going to start the audio playing on here. Có tín hiệu Do gì? that in Ủa mình nãy mình chọn tới 18 mà 18 không có hả ta? Tóm nào? Không có tín hiệu. multi-track. 16 họ không có tín hiệu trong phòng mình không chọn. Cái bài nhạc ổng với hát đấy Thấy không? 16. Mình chọn 18 nhưng mà tín hiệu nó đừng có 16 đâu. Repeat. Còn để chạy bây giờ mình để đây cái rip đi rồi mình để đây là cái fake đi đi đó mình chọn dành ao hay kế này. Chứ mình cái đây nó chung hết mà nếu mình chọn hết thì mình lọc Okay, cho so đi. that's mixer 5. Nếu mình chọn hết đây thì mic kia rồi mình chọn OB cũng được. Now, because SQ5, because we're using this mixer to broadcast, send the audio to here, we also have to do some output patching on here. So what we also need to do on this mixer is go to the I/O screen, and we're going to send the audio out of the S-Link socket here, and this cable
is going to the input of that mixer. So if you go to outputs direct out, so yeah, direct out, and then select S-Link. Now scroll, if you do 1 to 16, yeah. Mixer number 4. So on this mixer, you're taking your inputs from S-Link, so it looks like you've got audio there already. Let's just check. That looks good. Perfect. So to do that, if we can come back to the camera a moment. Có bạn định tự lý cái bạn ăn chưa kia. Đây nó là tự lý cái rau chọn đúng không? So to change the name or color of a channel is actually very simple. You press the cell key on a channel. Bây giờ để mà mình đổi tên một cái channel đó thì mình sẽ bắt đầu select. Thì trên mỗi cái channel mình muốn đổi sẽ có một cái chữ là select, cái nút mà select để từng cái channel đó. And when the cell key pressed, you'll get a screen looking like this. If you tap the name of the channel, a keyboard will come up on the screen. Sorry. Thì khi mà mình ấn vào trong cái please do that again. Okay, so Mình ấn vào trong cái chữ màu xanh xanh ở trên đó thì nó sẽ tự động về cái màn hình đổi đặt tên cho mình. with the cell key pressed, you put your finger here where the name is at the moment, and input a number, push there, and a keyboard comes up where you can enter the name. Yeah, just one other thing is you can also, by pressing the color button here, choose the color that you want on the LCD module. Thì bên cạnh cái tên đó mình có thể chọn cái màu mà mình muốn. So if we go back to the PowerPoint, Anh em có thể đặt. yeah. So if you can just go through and label 16 channels. Bây giờ anh em sẽ đặt tên 16 cái channel theo cái tên mà chuyên gia mình đã đặt trước nha. Nó về có đâu có được. Đâu có được. Ao đủ chứ. They can make it shorter if they want to. Viết tắt cũng được. As long as they understand what it is. Không đen á. Thì bác bị mình coi cả ao Dùng chơi màu đen ai não không? Vậy đó mình chạy đủ mà. Đâu có màu đen đủ gì hết. Cái màu là Mình đặt sao cũng được anh, mình đặt sao mình hiểu là được rồi. Cái tên này ấy chừng nào mà không đủ vì rồi đủ màu nha, tại dùng đủ màu, bảy màu lên Màu đen hại não, màu đen không thôi. Không tự đi viết chữ cái hoa đó. FT.
Rồi, xong rồi. 7 8 cái này màu mèo á. Giờ mày đổi màu màu đỏ là giật mình, cái thằng thấy đỏ là giật mình. Inter là đông. Đây này. Đúng màu ra đúng màu đó. Là ghi ra lại rồi đó. Là bố đi cho nó diễn. Ở cái nhà có cái này. Cái này mang bánh tiền ở nhà. Cái này chạy tới 96, cái này có 48 rồi. Ý chăng. Trời, về nhà cũng quăng bật thôi chứ gì đâu. Ý. Chậu cái nông vậy. Trung Quốc á. Sáng giờ chưa đâu nè. Sáng học bên kia, học về phục cưới. Cảm ứng cũng nhạy cũng đỡ. Một cảm ứng tuyệt vời quá. Ừ, còn cái Không biết rớt một lần có sao không chứ. Rớt lần là điên luôn. Chết như rươi. Tên nào của đấy thôi. nhạy. Con này đi làm ngày đỡ đấy nè, mà độ sáng tốt hết. Đèn đốt rồi làm Đi chơi ban ngày được. Thôi rồi là đi rồi đánh nữa. Rồi đi khổ cực lắm, nó không nghiêng được như này. Bắt đau hết cả lưng. Bà xét cô ông thiệt luôn. Ủa cái này mình nhớ đi làm thanh phải làm ánh sáng nó chọn màu dữ rồi. phối màu Gobo filter pan tiêu đấy. Guitar con này chạy chip SC kệ nó một tầm 96 là 96. X là 10 đúng không? 6 kia ký rồi ngàn chắc xe quá. C C là cái kiểu cycle hay gì Ngàn á. Mấy rồi? Chữ Mới 14 rồi. không số của Hy Lạp La Mã nó 10.000 đấy gì 10.000 96 ngàn 96 ngàn. Mà tí xe không phải, tí xe không có ký tự La Mã. Như ý cái này là đúng rồi. Nhưng mà chưa xe cái tự La Mã là có tí xe, nhưng mà nó C là 80 kia 10, 10 80 kia 96, 10 là 9 kia 6 đó, 96 đó thấy không? Cái dịch hay không? nhưng mà giống nhau, nó gần hiểu ra nhưng mà xe là cái tự. Đó. X là 10 Rồi chưa? quá nhịn Ý là 10. là 1x còn hơn bãi rác cầu vồng. Nó nhóm này nó mẹ cái đầu. 16 đó phải không? Ok. tức là mua cái này là muốn nó ra được 96 kg là phải mua thêm cái loa ngon nữa, cái là mua loa Gibson nữa mới ra được 96 bây giờ. Đưa loa Trung Quốc vô sao ra nổi 96. Lò rồi mắt nó 48. Chịu gãy. Mua này không phải mua men power shop Sốt men lắc cũng bền. 96 luôn. Nếu mình lặt qua bê thì mình phải bóc ra quá chứ không sao mà đúng không? Có đường bóc ra cạm được chứ. Chứ nếu ở tròn A này thì 24 lại này cho mấy.
Đúng rồi, mình phải chụp quay sang trang này nữa chứ. Hả? Được. Bề đâu, xúc đâu, bề phải có bóc chứ. Xong rồi. Cái này màu mày đẹp. Nhiều màu quá. Đây màu khác nhiều nhá, nhưng mà đúng chưa? Đen trắng thôi. Tục chơi đồ lại cái màu đen đi. Màu đen cũng đẹp. Đẹp màu đen đẹp mà. Nè để nữ thì bấm cho nữ thôi nè. Okay. Very good. Everyone's got their child's name. Okay, so what you'll notice about the channel list that we've got here is the first 10 channels are all drum channels. So can anyone suggest the best way of controlling all of those channels simultaneously? Thì anh em ơi, bây giờ anh em xong phần đặt tên rồi đúng không? Thì bây giờ chuyên gia của mình đã vừa mới cho mình biết một cái thông tin, đó là 10 cái channel đầu á, nó là 10 cái channel về trống các thể loại luôn. Thì bây giờ chuyên gia muốn hỏi mình đó là sẽ làm cái cách nào để mà điều khiển 10 cái channel này một cách dễ dàng nhất. Mình hay làm cho mình làm group hay là mình làm VC hay mình làm như thế nào? Ý kiến của anh em như thế nào? Ông sẽ hỏi á. So I heard group there and VCA there, and they've both got advantages. So what we'll do first, I think, is we'll do a VCA first, or DCA, sorry. Cool. Grab the camera. Thì bây giờ mình sẽ thường để mà mình làm một cái group hoặc mình làm một cái VCA hoặc là DCA thì mình sẽ điều khiển 10 cái channel của trống một cách dễ dàng nhất đó. Thì bây giờ ông sẽ hướng dẫn mình đến cách tạo group. Okay, so what we're going to do is we're going to bring a DCA onto a channel strip on the surface. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành là mình gán từng cái kênh này vào trong cái VCA. Okay. So if you press the setup button, thì vào trong cái nút mà setup đó thì mình ấn vào trong cái nút đó. and then on the side press the surface button, Cái bên trái thì mình chọn vào cái surface, and then press the strip assign button, sẽ có một cái tab là một cái thanh là strip assign. and then in this section here you can choose which kind of channel strip, and we want the DCA MIDI option. Thì bây giờ mình sẽ bên phải mình sẽ có những cái kiểu channel, mình ở trên đó là mình sẽ chọn gán cái nào và cái nào nghe. Ở trên thì bây giờ mình sẽ chọn là DCA channel. So what we can do here is we can drag a DCA down. So let's grab DCA number 1 and drag it down into a spare strip. If you were using a SQ5, you may want to put it on layer B. Thì bây giờ mình sẽ làm một cái DCA. Thì bây giờ cái cách để mình làm á, mình làm cái strip assign, mình làm layout á, nghĩa là trong cái layer của mình á, mình sẽ làm một cái đường để mà VCA. Thì như ông vừa mới làm rồi là ở trên đó là mình sẽ chọn cái channel, mình bỏ vào cái layer thì ông còn kéo cái mà DCA1 kéo xuống dưới. Đó, thì nó sẽ xuống. Rồi. Là có nghĩa là mình đang vừa mới làm một cái custom layer, mình làm cái DCA đó kéo xuống. So now, with the DCA layer visible on your surface, press the cell button. Là bây giờ sau khi mà mình đã bỏ được cái DCA vô trong cái layer của mình rồi, bây giờ mình sẽ mình ấn select vào trong cái DCA đó. And then press the routing button. Sau đó nó sẽ có một cái là routing. Sau mình ấn vô trong cái DCA1 đó, mình chọn những cái channel nào mà mình muốn bỏ vào trong cái DCA đó. So what we can do first is we can select the DCA name and let's give it the name drums. Bây giờ mình sẽ đặt tên cho cái DCA đó nữa. And now on this screen
we can go in and select what we want in the DCA, and we want all of the drum channels. Thì đó thì bây giờ trong cái DC này mình tạo vô trong cho trống không thôi group, thì bây giờ mình sẽ chọn, mình assign 10 cái track, 10 cái channel trống nó vô trong cái DC. Thì lọ vừa mới ấn chọn hay không chọn thôi. Đó, mình chọn 10 channel vô trong cái DC đó. Em ok tới bước này chưa? Trước cái bước này cái là trước cái bước đó rồi, tức là chọn kéo Nhưng mà mình chọn cái động lực thì mình sẽ đâu có ảnh hưởng gì đâu không? Mình đang xét cái Okay, if you've done this correctly, you should now, on the drum fader, have control over the entire drum kit. Thì sau khi mà mình đã gán vô trong như vậy là anh em có thể check bằng cái headphone, là mình chỉ cần mình kéo cái fader của cái DC đó xuống thì nó sẽ không có tiếng, nhưng mà khi mình đẩy cái fader của DC lên thì nó mới có tiếng. So can everyone just check that and confirm that it is working correctly for you? Bước rồi.
Đây, đây. Nãy bác chị. Đấy mẹ đừng biết lấy gì con. Okay, everyone. So we've got entire drum kit control on a DCA now. So what we'll do is we'll have a quick look at the channel processing. So let's look at kick drumming. Thì bây giờ mình đã xong cái phần mà mình gán VJ chưa ạ? Em ơi, đã xong cái phần mình gán VJ chưa ạ? Đâu biết bó nhá người thì cho đặt có cặp này không hay là lúc về cắt này. Lấy về đúng không? Rồi lấy về cắt cái làm gì để luôn, bây giờ mình không lấy luôn. Okay, so what we're going to do now, if we pick an input channel, let's pick channel 1 kick in. Thì sau khi mà mình gán nó vô trong cái group rồi đó, thì bây giờ mình sẽ bắt đầu tiến hành mình xử lý từng cái channel một. Thì bây giờ Ben sẽ thử là chọn cái mà channel 1 là chống kick in. Chắc đó. Buổi trưa không nhau rảnh không chép được. Và đứng chép được là không còn chép được. Có bài đó rồi. Cái sơ đó là có bài đó rồi. Bài gì cũng có luôn. So we should have the kick drum track. Bây giờ là mình đã giống như là đã bút hết những cái channel kia và chỉ bật mỗi cái kick thôi. So with the cell key pressed on kick in, you should get this screen here. Thì khi mà mình ấn vào cái nút select ở trên cái kick á, thì mình sẽ có được cái màn hình hiển thị như là trên máy chiếu đây, màn LED đây. And by touching on one of the buttons here, one of the parts of the screen, we can access the processing blocks. Thì khi mà nó sẽ có những cái ô khác nhau như là EQ, compressor hay là gate, mình sẽ ấn vào trong đó để mình chọn cái xử lý đó. So we're going to touch this box here and open up the noise gate. Bây giờ mình sẽ chọn cái gate. And the noise gate has an in button here in the bottom corner, which we're going to turn on. Thì bây giờ mình sẽ phải bật cái in của cái gate lên. Now you can also turn the gate on and off via a physical button here. Hoặc là mình có thể ấn bằng cái phím vật lý bên trái cái gate của mình cho nó in hay out bằng cái phím bên trái này. So what we're going to try to do is just use the gate to cut out all of the snare and toms and just leave the kicking. Thì bây giờ mình sẽ sử dụng cái gate này để mà bỏ đi tất cả những cái tiếng mà nó bị len vô của snare với lại của tom. Rồi biết liền. Chuyên nếm mà nhưng mà nó ý ra thì cái máy kia được không? Em thấy là bây giờ cái kick á, nó đã chỉ còn mỗi cái kick thôi chứ nó không bị len vô từ những cái snare và những cái tom nữa. Còn đây là
Ben đã ghép cái tiết đó. Okay, so once you're happy with that gate setting, you can click on the EQ area here. Sau khi mình đã ghép vào rồi thì bây giờ mình sẽ bắt đầu mình EQ nó. And here I just suggest that you make your usual EQ adjustments just to emphasize the low end in speaker. Bây giờ là trong cái phần EQ này mình có thể mình tùy chỉnh theo cái ý mình muốn. Now, the cool thing about SQ is you've actually got EQ controls on the right hand side of the screen here, and you can use these in conjunction with these buttons here. Thì anh em như cái phần thì như là qua cái phần bên phải mình á, khi mình EQ á thì mình nó có 4 cái nút là low frequency, low mid frequency, high mid frequency và high frequency, thì mình ấn vô trong từng cái nút đó để mình chọn cái tần số, chọn cái khoảng tần số mà mình muốn chỉnh. Xong rồi mình sẽ có ba cái nấm, mình sẽ ba cái nốt để mình chỉnh cái tần số theo cái ý của mình muốn. Okay. Yeah, go on. Okay. Sau khi sau khi mà mình chỉnh đi ghép tim xong EQ xong rồi có một cái phần tiếp là compressor thì bây giờ sẽ tới phần compressor. Để phần thì hơi danh chuẩn nhưng mà nó thôi đó vì không. Excuse me. So again, in the compressor screen, which you can access by pushing here, you can turn the compressor on here. We can turn the compressor on here. Okay, thì kế tiếp á, để mà mình bật cái compressor lên đó, thì mình có thể in ở trong cái màn hình cảm ứng cũng được, có thể ấn cái nút này, hoặc là nó có một cái phím vật lý bên trái á, mình có thể ấn để mà in out cái compressor của mình. Thứ sao không làm nữa, tí xíu dần về tiền không làm, đúng không? Mà nó chưa làm thôi chứ sao? So I'll just go around and around that one track. So that should be fine to work with the kick now on the processing screen. Sáng này thôi.
sẽ làm gì biểu quen ông làm gì không lấy cái về lại đó có đây nhưng mà không phục được không nhưng mà nó cái này giờ nó mất cái quy phần này tính được giờ mọi người ok chưa? Okay, so hopefully now everyone's reasonably happy with their kick-in sound. Later on, you'll get an opportunity to mix the entire track. But what we're going to do now is we're going to take a look at the bass guitar track. Ok, thì bây giờ là khi mà bây giờ mọi người đã làm xong được một cái kick rồi thì bây giờ tí nữa thì mình sẽ có cái thời gian mình sẽ có cái thời gian để mà mình mix. Bây giờ thì mình tiếp tục mình theo dõi bên. Bây giờ sau khi cái kick drum ok rồi, bây giờ mình sẽ kiểm tra coi là cái bass guitar nó như thế nào. Okay, with the bass guitar track selected, if you can press the preamp area of the page. Thì bây giờ nếu mà cái tiếng bass này mình không thích đó thì mình có thể emulate nó, có nghĩa là mình có thể mình giả lập nó thành một cái preamp của cái đồ phòng thu, đồ analog phòng thu. So once you're on the preamp page, you can press the library button up here. Thì nó có một cái library, mình chọn vào trong cái thư viện cái library đó để mình chọn những cái preamp của mình. And if we can zoom in on the camera. So you can see here we've got an option called Tube Stage. So you can select Tube Stage and then press the recall button. I haven't updated the firmware, I'm sorry. Yeah, I'm on the wrong version of firmware. We'll come back to that later, don't worry about that. Thì khi mà mình update xong rồi á thì mình sẽ có được một cái sử dụng cái là preamp và tube stage là một cái preamp giả lập analog của Alan Heath. Thì tí nữa mình sẽ tới cái vấn đề đó. So the tube stage preamp is available when you register the serial number on the website. It just looks like this hasn't been registered yet. So. Thì cái tube stage đó như một cái plugin vậy á, khi mà mình mua cái mixer này về rồi, mình đăng ký cái mixer này với lại Alan Heath đó thì nó sẽ có một cái bản quyền tube stage để mình những cái mà đồ analog để mình có thể mình tùy chỉnh mình mix cái sound của mình nghe nó cái analog thôi. Okay, so the next thing we'll do is earlier on we talked about using a group to send the audio to control audio. So we've got a couple of guitar tracks in this session. So we're going to create a group, and we're going to send the guitar tracks to that group. Thì nãy là mình tạo một cái DCA để mà mình điều khiển cái volume của cái dàn trống thôi. Thì bây giờ mình sẽ tạo một cái group. Cái group nó khác cái DCA là mình có thể áp dụng những cái EQ như compressor lên cái group đó, còn cái DCA đơn thuần nó chỉ là điều khiển volume thôi. Thì bây giờ mình sẽ làm một cái thao tác để mình tập mình tạo cái group đó. Okay, so there's a couple of ways of doing this, but one thing to know about the actual setup of the SQ itself is that the bus structure is somewhat flexible, so you can actually change the number of groups and auxiliaries or mixes that you have. Thì tại vì cái cách thiết kế của cái con SQ này thì nó là linh động, mình có thể đổi cái group mix bus đó, và mình đổi cái mix group đó thành một cái aux out để làm cái monitor, mình có thể đổi được cái gì đó tùy vào của mình. Thì bây giờ là ông sẽ tiến hành chỉ mình làm sao lúc nào mình có thể xài thành aux, lúc nào mình sẽ thành group. So we're just going to check that we've got some groups on the surface first. So if you go to the setup menu, press the mixer config button, and then at the top, go to the bus config. Thì sau khi mà mình ấn vào trong cái setup, nên mình ấn vào cái setup này, xong đến cái setup nó có một cái là
mixer config, có nghĩa là mình sẽ nói cho cái mixer mình biết là mình cần bao nhiêu aux, mình cần bao nhiêu group, thì đây là sẽ là mình ấn vào đó để mình qua cái tab còn lại là bus config là nó ấn vào đây. Đúng không? Xong rồi có một cái bus config bên này thì để mình nói cho cái mixer mình biết là mình cần bao nhiêu group để mình mix vào house, mình cần bao nhiêu aux để mình mix monitor. Okay, so on this page, you can actually decide how many groups and how many auxes you have, and you have a total of 12 stereo mixes, which can be configured as any combination of. Thì tại vì mình sẽ có tổng cộng 12 cái bus hoặc là 12 cái aux mà stereo, có nghĩa là mình sẽ lấy số 12 đó mình trừ đi, giả sử như mình có 6 aux thì là sẽ có 6 group thôi, nhưng mà có thể thay đổi được, giả sử như mình sẽ là 10 group và 2 aux chẳng hạn, thì nó chỉ giới hạn với cái số là 12, thì mình sẽ có 12 tổng cái số mà aux và cái số group cộng lại. So what I'd recommend you do just for this demonstration is select 6